Vừa đặt chân xuống Hà Nội, cặp đôi Brazil hốt hoảng, chúng tôi tưởng đã nhập nhầm vào Bắc Triều Tiên. Vừa bước ra khỏi sân bay Nội Bài, họ chết lặng. Không phải vì nắng nóng, cũng chẳng phải vì giao thông hỗn loạn, mà vì cảnh tượng trước mắt khiến họ tưởng mình vừa hạ cánh xuống Bình Nhưỡng chứ không phải Hà Nội. Đó là lời kể đầu tiên của Lucas và Fernanda, một cặp đôi Brazil từng chu du qua hơn 20 quốc gia, từ Mexico náo nhiệt đến Nhật Bản ngăn nắp. Nhưng khi đặt chân đến Việt Nam, cụ thể là thủ đô Hà Nội, họ thú nhận đã bị sốc nặng theo cách không ai có thể tưởng tượng. Cờ đỏ sao vàng bay phấp phới khắp nơi, loa phóng thanh vang lên đều đặn mỗi sáng, những tòa nhà chính phủ bề thế như bước ra từ phim thời chiến. Và đặc biệt là, sự im lặng kỳ lạ trên một số trục đường vào lúc sáng sớm khiến họ lạnh sống lưng. Lucas thì thầm với vợ, chết rồi, em ơi, đây không phải Việt Nam du lịch thân thiện như người ta nói đâu. Hình như mình tới nhầm Bắc Triều Tiên rồi. Nhưng đó mới chỉ là chương đầu tiên trong chuyến hành trình kéo dài 14 ngày đầy bất ngờ. Từ những cú sốc chính trị thị giác đến những cú twist văn hóa khiến họ phải xin lỗi chính bản thân mình vì đã nghĩ sai về Việt Nam. Hành trình của họ không chỉ là câu chuyện khám phá một đất nước mới, mà còn là bài học về việc gỡ bỏ định kiến, mở lòng với những điều khác biệt và tìm thấy vẻ đẹp trong những gì tưởng chừng đáng sợ. Hành trình bắt đầu, sân bay vắng như phim hậu tận thế. Câu chuyện bắt đầu không phải ở Việt Nam, mà tại một sân bay nhỏ ở Campuchia, có lẽ là sân bay Sihanoukville, nơi Lucas và Fernanda chờ chuyến bay đến Hà Nội. Sân bay này giống như một thị trấn ma vậy, Lucas kể, mắt trợn tròn khi nhìn quanh. Chỉ có 5 chuyến bay mỗi ngày, với các quầy check-in đóng cửa im lìm, không một bóng người. Những tấm biển mang cờ Trung Quốc và Campuchia xuất hiện khắp nơi, như một lời nhắc nhở về sự đầu tư mạnh mẽ từ Bắc Kinh vào cơ sở hạ tầng Đông Nam Á. Thì, chắc là Trung Quốc đang xây cả thế giới này luôn, Fernanda đùa, nhưng giọng cô hơi run vì không khí quá đỗi tĩnh lặng. Tôi thề, nếu có thêm vài cơn gió lạnh và tiếng quạ kêu, tôi sẽ nghĩ mình đang trong phim hậu tận thế. Chuyến bay đến Hà Nội tiếp tục là một trải nghiệm kỳ lạ. Máy bay trống đến mức họ được cả dãy ghế cho riêng mình, nhưng không gian thì chật như hộp cá mòi. Fernanda liếc nhìn trang phục áo dài thanh lịch của các tiếp viên Vietnam Airlines, với tà áo bay nhẹ và chiếc quần lụa mềm mại. Ít ra thì cái này đúng chất Việt Nam, chứ không thì tôi nghi mình đang bay tới một hành tinh khác thật, cô nói, cố gắng trấn an bản thân. Lucas gật gù, nhưng trong đầu vẫn lo, cờ đỏ, loa tuyên truyền, quân đội khắp nơi, liệu có đúng là mình sắp bước vào một bộ phim điệp viên không đây? Thủ tục nhập cảnh tại sân bay Nội Bài diễn ra suôn sẻ nhờ visa điện tử, một cải tiến hiện đại của Việt Nam giúp du khách tiết kiệm thời gian. Hành lý xuất hiện nhanh chóng và cặp đôi thở phào nhẹ nhõm khi kéo vali ra khỏi khu vực hải quan. Nhưng niềm vui đó không kéo dài lâu. Khi họ bước lên xe để di chuyển vào trung tâm Hà Nội, cụ thể là khu phố cổ, mọi thứ bắt đầu trở nên kỳ lạ. Đêm đầu tiên ở Hà Nội, chúng tôi lạc vào phim kinh dị. Khi xe chở Lucas và Fernanda lăn bánh qua những con đường tối om, ánh đèn lập lòe từ các quán ăn đường phố và những sợi dây điện chằng chịt như mạng nhện khiến họ không khỏi rùng mình. Khu phố cổ Hà Nội, với những con hẻm hẹp chỉ đủ cho một người đi bộ, trông như một mê cung bí ẩn. Tôi thề, tôi tưởng mình đang lạc vào một bộ phim kinh dị châu Á, Fernanda kể, tay ôm chặt vali như thể nó là tấm khiên bảo vệ. Nhìn mấy con hẻm tối om, tôi chỉ muốn quay lại sân bay ngay lập tức. Chỗ ở của họ là một căn hộ kiểu khách sạn, nằm sâu trong một con hẻm nhỏ. Căn hộ có bếp nhỏ với vài chiếc nồi, một tủ lạnh mini của Mitsubishi và một phòng tắm to đến mức vô lý. Lucas bật cười khi mở tủ bếp, dao thì mẻ như thể ai đó dùng để chặt đá, có 2 cái muỗng, 2 cái nĩa và một tấm thảm yoga. Ai cần yoga khi đang đói meo lúc 11 giờ đêm thế này? Fernanda kiểm tra phòng tắm và phá lên cười, phòng tắm này to gấp đôi phòng ngủ. Có cả cửa kính trong suốt, chắc để mình ngắm nhau lúc tắm hay gì. Họ cố tìm một góc làm việc, bởi cả hai đều là digital nomad, những người làm việc từ xa, cần một chiếc bàn để đặt laptop. May mắn thay, căn hộ có một chiếc bàn nhỏ, đủ để họ tiếp tục công việc sáng mai. Nhưng vấn đề lớn nhất là cái bụng rỗng. Đã gần nửa đêm và Hà Nội dường như không còn quán ăn nào mở cửa. 7-Eleven ơi, Grab ơi, cứu bọn tôi với. Fernanda than thở, nhưng không có cửa hàng tiện lợi nào trong tầm mắt. Họ thử tìm trên ứng dụng Grab, nhưng với mạng Wi-Fi chập chờn và sự mệt mỏi sau chuyến bay, cả hai đành đi ngủ với hy vọng ngày mai sẽ tốt đẹp hơn. Đêm đầu tiên, tôi thực sự nghĩ mình đã nhầm lẫn nghiêm trọng khi chọn Việt Nam, Lucas thú nhận. Nhưng rồi, ánh sáng ban ngày đã thay đổi tất cả. Ngày đầu tiên, từ sốc văn hóa đến mê mẩn cà phê. Sáng hôm sau, Hà Nội hiện ra như một bức tranh hoàn toàn khác.
Những con hẻm tối tăm đêm qua giờ ngập tràn ánh sáng, tiếng còi xe máy inh ỏi và mùi thơm của phở từ các quán nhỏ. Lucas và Fernanda bước ra khỏi căn hộ, mắt mở to trước khung cảnh nhộn nhịp. Xe máy lao vun vút trên đường, người bán hàng rong đẩy xe đầy trái cây và những lá cờ đỏ sao vàng treo khắp nơi, đan xen với cờ của Đảng Cộng sản Việt Nam. Tôi chưa bao giờ thấy nhiều cờ đến thế, Fernanda thì thầm. Cứ như cả thành phố đang chuẩn bị cho một lễ hội quốc gia vậy. Họ được biết rằng thời điểm này, cuối tháng 4 đến giữa tháng 5, trùng với các dịp lễ lớn của Việt Nam như ngày giải phóng miền Nam, ngày 30 tháng 4 và ngày Quốc tế Lao động, ngày mùng 1 tháng 5. Cờ đỏ, loa phóng thanh và cả những tòa nhà chính phủ trông như phim chiến tranh, tôi thực sự nghĩ mình đang ở một nơi nào đó giống Bắc Triều Tiên, Lucas kể, giọng nửa đùa nửa thật. Nhưng khi họ đi sâu vào khu phố cổ, mọi định kiến bắt đầu lung lay. Điểm dừng chân đầu tiên của họ là một quán cà phê nhỏ, nơi mùi hương cà phê phin lan tỏa khắp không gian. Việt Nam, hóa ra, là nước sản xuất cà phê lớn thứ hai thế giới, chỉ sau Brazil quê nhà của họ. Brazil sản xuất 67,7 triệu bao cà phê mỗi năm, còn Việt Nam là 29,5 triệu bao, Lucas tự hào khoe, nhưng rồi nhanh chóng thêm vào, nhưng phải công nhận, cà phê Việt Nam có cái gì đó rất khác. Họ gọi 2 ly cà phê, một ly pha bằng phin truyền thống, nhỏ giọt chậm rãi như một nghi thức, và một ly pha bằng phương pháp V60, giống kiểu lọc cà phê ở Brazil. Cà phê ở đây nhẹ hơn tôi tưởng, nhưng ngon đến lạ, Fernanda nhận xét, nhấp một ngụm cà phê phin. Nó có vị thanh, hơi chua nhẹ, kiểu như cà phê miền Nam Việt Nam mà người ta bảo là đặc sản. Quán cà phê không chỉ là nơi để uống, mà còn là một trải nghiệm văn hóa. Chủ quán kiên nhẫn giải thích cách pha cà phê phin, cách khuấy sữa đặc để tạo nên hương vị đặc trưng. Lucas nhìn chiếc phin kim loại nhỏ xinh và bật cười, cái này giống French press, nhưng mà nhỏ hơn, đáng yêu hơn. Họ còn phát hiện ra rằng ở Hà Nội, cứ vài bước chân lại có một quán cà phê, từ những góc nhỏ bình dân đến các quán gourmet sang trọng phục vụ khách Tây. Tôi cá đây là thành phố có mật độ cà phê dày đặc nhất thế giới, Fernanda tuyên bố, mắt sáng lên khi thấy một quán khác chỉ cách đó vài mét. Nhưng không chỉ cà phê khiến họ mê mẩn. Khu phố cổ Hà Nội, với những tòa nhà hẹp và cao vút, mang đậm dấu ấn của thời kỳ thuộc địa Pháp. Nhìn mấy tòa nhà này, tôi cứ tưởng mình đang ở Paris, nhưng rồi xe máy lao qua và tôi nhớ ra, đây là Việt Nam. Lucas đùa. Họ nhận thấy các biển hiệu trên đường đều dùng chữ Latin với những dấu lạ lùng như Á, dễ đọc hơn tiếng Thái hay tiếng Trung nhiều, Fernanda nói, cố gắng đánh vần một tấm biển, văn, hóa. Ôi, tôi đọc sai chắc luôn. Nhưng chính sự dễ đọc này giúp họ bớt lạc lõng, dù tiếng nói thì vẫn là một bí ẩn. Nghe họ nói chuyện, tôi chẳng phân biệt được đây là tiếng Việt hay tiếng Thái, Lucas thú nhận. Nhưng cứ thấy mọi người cười là tôi yên tâm. Chợ đường tàu, loạn xạ và hấp dẫn. Buổi chiều, Lucas và Fernanda quyết định khám phá một điểm đến nổi tiếng, chợ đường tàu ở khu phố cổ. Đây là nơi các quán cà phê, nhà dân và cửa hàng nằm sát đường ray xe lửa, tạo nên một khung cảnh vừa kỳ lạ vừa hấp dẫn. Tôi đã thấy hình ảnh này trên Instagram cả trăm lần, Fernanda hào hứng. Nhưng đứng đây, nhìn đoàn tàu sắp lao qua, tôi mới hiểu tại sao nó lại nổi tiếng đến thế. Khi họ đến, khu chợ đang tấp nập. Các quán cà phê nhỏ xinh bày bàn ghế sát đường ray, người dân ngồi nhâm nhi cà phê hoặc bia, trong khi trẻ con chạy nhảy và du khách giơ máy ảnh lên chụp. Cứ như cả thế giới tụ họp ở đây để chờ tàu, Lucas nói, mắt dán vào đường ray trống. Họ được biết đoàn tàu chỉ đi qua vài lần mỗi ngày, vào sáng sớm và cuối chiều, và các nhân viên an ninh sẽ xuất hiện để đảm bảo không ai đứng trên đường ray khi tàu đến. Nhưng không phải mọi thứ đều suôn sẻ. Họ gọi một cốc bia và một ly sinh tố tại một quán nhỏ, chỉ để phát hiện ra quán không chấp nhận thẻ. Tôi quên mất là ở đây tiền mặt vẫn là vua, Fernanda thở dài, chạy đi tìm máy ATM trong khi Lucas ngồi lại với ly bia. Cứ tưởng là khu du lịch sẽ hiện đại hơn, ai ngờ vẫn phải chạy khắp nơi tìm tiền mặt. Cuối cùng, họ cũng trả được tiền, nhưng không quên đùa, chào mừng đến với Việt Nam, nơi bạn phải học cách sống sót bằng tiền giấy. Chợ đường tàu không chỉ là một điểm tham quan, mà còn là nơi phản ánh lịch sử của Việt Nam. Lucas và Fernanda để ý đến những lá cờ Việt Cộng, cờ xanh đỏ của quân đội miền Bắc trong chiến tranh kháng chiến chống Mỹ. Tôi biết chiến tranh đã qua từ lâu, nhưng thấy cờ này vẫn khiến tôi nổi da gà, Lucas nói. Không phải vì sợ, mà vì tôi nhận ra lịch sử ở đây vẫn sống động lắm. Fernanda gật đầu, họ tự hào về quá khứ, về việc thống nhất đất nước. Tôi tôn trọng điều đó, dù ban đầu tôi đã nghĩ sai về ý nghĩa của những lá cờ. Ẩm thực Việt Nam, cú twist văn hóa. Sau một ngày đi bộ mỏi chân,
Lucas và Fernanda dừng lại tại một nhà hàng địa phương, được chọn dựa trên 20.000 đánh giá 4,9 trên 5 trên Google. Nếu 20.000 người nói chỗ này ngon, thì chắc chắn không thể tệ được, Lucas tự tin. Họ gọi phở, món súp bún gạo huyền thoại của Việt Nam, và bún chả, món thịt nướng ăn kèm bún, rau sống và nước mắm. Tôi từng ăn phở ở Canada, Fernanda kể, nhưng ăn ở đây, giữa lòng Hà Nội, nó khác hoàn toàn. Nước dùng thơm đến mức tôi muốn uống hết cả tô. Bún chả là một bất ngờ lớn. Tôi cứ nghĩ nó giống thịt nướng kiểu Thái, nhưng không, nó có rau thơm, bún tươi và nước mắm chua ngọt. Tôi mê luôn, Lucas nói, cầm đũa gắp một miếng thịt nướng. Chủ quán, một cô gái trẻ, kiên nhẫn hướng dẫn họ cách ăn, cuốn thịt với rau trong lá xà lách, chấm nước mắm và thêm chút ớt cho đúng điệu. Tôi chưa bao giờ ăn món gì mà vừa lạ vừa quen thế này, Fernanda nhận xét. Nó giống như sự kết hợp giữa đồ ăn Trung Quốc và Thái Lan, nhưng ngon hơn, tươi hơn. Họ cũng học được rằng nhiều món ăn Việt Nam được phục vụ lạnh, khác với thói quen ăn nóng ở Brazil. Lúc đầu tôi hơi sốc, Lucas cười. Nhưng rồi tôi nhận ra, trong cái nóng ẩm của Hà Nội, đồ ăn lạnh lại hợp lý đến lạ. Một loại lá rau đặc biệt, lá shiso với mặt sau màu tím, khiến họ thích thú. Cái lá này giống menta, nhưng thơm hơn, lạ hơn, Fernanda nói. Tôi muốn mang cả bó về Brazil. Nhưng không phải mọi thứ đều hoàn hảo. Khi rời nhà hàng, Lucas nhận ra mình làm rơi micro, một thiết bị quan trọng cho vlog của họ. Tôi hoảng loạn thực sự, anh kể. Họ quay lại nhà hàng, lục tung khắp nơi và cuối cùng tìm thấy micro trong nhà vệ sinh. Tôi không biết nên cười hay khóc, Fernanda nói. Nhưng cảm ơn trời, người Việt Nam ở đây siêu tử tế. Họ để tôi tìm thoải mái, còn chỉ đúng chỗ micro rời. Bên bờ hồ, phản biện định kiến. Buổi tối, Lucas và Fernanda đi dạo quanh hồ Hoàn Kiếm, trái tim của Hà Nội. Không khí ở đây trong lành, với gió mát từ mặt hồ và ánh đèn lung linh từ các nhà hàng ven đường. Người dân địa phương tụ tập để chạy bộ, tập thái cực quyền, hoặc chỉ đơn giản là ngồi trò chuyện. Nhìn cảnh này, tôi thấy giống như bãi biển ở Brazil, nhưng là phiên bản hồ nước, Lucas nói. Có cả biểu tượng I Love Hà Nội cho du khách chụp ảnh, đúng kiểu điểm check-in Instagram. Nhưng điều khiến họ ấn tượng nhất là sự thân thiện của người dân. Tôi từng nghĩ một đất nước cộng sản sẽ lạnh lùng, nghiêm khắc, Fernanda thú nhận. Nhưng ở đây, mọi người cười với tôi, chỉ đường cho tôi, thậm chí còn dạy tôi cách ăn phở đúng kiểu. Tôi thấy xấu hổ vì đã nghĩ sai về họ. Lucas gật đầu, tôi từng sợ những lá cờ đỏ, những loa phóng thanh, nhưng giờ tôi hiểu rằng đó là một phần lịch sử, văn hóa của họ. Mình không thể đánh giá một đất nước chỉ qua lăng kính chính trị. Họ cũng nhận ra rằng Việt Nam cởi mở hơn nhiều so với những gì họ tưởng. Google Maps hoạt động mượt mà, Instagram và YouTube không bị chặn, và Wi-Fi có ở hầu hết các quán cà phê. So với Trung Quốc, nơi tôi phải dùng VPN để lên mạng, Việt Nam thoải mái hơn nhiều, Lucas nói. Nhưng tôi vẫn thấy bóng dáng Trung Quốc ở đây, từ cách người dân tập thể dục ở công viên, đến những tòa nhà chính phủ đầy uy nghiêm. Họ kết thúc ngày đầu tiên bằng một bài học lớn, đừng để định kiến che mờ trải nghiệm. Tôi từng nghĩ Việt Nam sẽ giống Bắc Triều Tiên, nhưng hóa ra, nó giống một người bạn thân mà tôi chưa từng gặp, Fernanda nói, mỉm cười. Nó hỗn loạn, ồn ào, nhưng ấm áp và đầy sức sống. Digital Nomad ở Hà Nội, thiên đường cà phê và chi phí thấp. Là những Digital Nomad, Lucas và Fernanda nhanh chóng nhận ra Hà Nội là điểm đến lý tưởng cho những người làm việc từ xa. Cứ mỗi góc phố là một quán cà phê, và mỗi quán cà phê là một văn phòng tiềm năng, Lucas nói. Họ thường xuyên làm việc từ các quán cà phê, nơi Wi-Fi mạnh và cà phê chỉ khoảng 30.000 tới 50.000 đồng, tương đương 1 đến 2 USD. Ở Brazil, tôi phải trả gấp đôi cho một ly cà phê tệ hơn thế này, Fernanda đùa. Chi phí sinh hoạt thấp cũng là một điểm cộng lớn. Với một BRL, Real Brazil, tương đương 4.600 đồng, họ cảm thấy như triệu phú khi rút 2 triệu đồng từ ATM. Nhưng đừng để con số đánh lừa, Lucas cảnh báo. Mọi thứ ở đây rẻ, nhưng bạn vẫn cần tiền mặt vì nhiều nơi không chấp nhận thẻ. Họ cũng khuyên các du khách nên mua bảo hiểm du lịch như Safety Wing để đề phòng các vấn đề sức khỏe như ngộ độc thực phẩm, một rủi ro phổ biến ở Đông Nam Á. Các bạn ạ, từ những phút đầu tiên hốt hoảng vì tưởng nhập nhầm vào Bắc Triều Tiên, đến khi ngồi thảnh thơi nhâm nhi cà phê phin bên bờ hồ Hoàn Kiếm, hành trình của Lucas và Fernanda là minh chứng sống động cho sức mạnh của việc gỡ bỏ định kiến và mở lòng với sự khác biệt. Họ đã đến Việt Nam với tâm thế lo lắng, ngỡ ngàng trước loa phóng thanh, cờ đỏ và những biểu tượng chính trị dày đặc. Nhưng sau từng ngày sống, từng món ăn nếm thử, từng nụ cười thân thiện từ người dân,
Họ dần hiểu rằng Việt Nam không phải là một phiên bản nào của quá khứ hay định kiến, mà là một đất nước đang tự viết nên câu chuyện hiện đại của mình, một cách mạnh mẽ và đầy bản sắc. Câu chuyện của họ không chỉ là trải nghiệm du lịch, mà là một hành trình chuyển hóa, từ sợ hãi sang tin yêu. Và như Fernanda từng nói, Việt Nam giống như một người bạn cũ mà mình chỉ vừa gặp lần đầu. Với cà phê đậm đà, con người ấm áp và sự pha trộn giữa truyền thống và hiện đại, Hà Nội đã chạm vào tim họ theo một cách không ai ngờ đến.